Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn là mình sẽ đọc sách tiếng Anh. Tên bài đọc của nó là What is this sound nha. Có nghĩa là âm thanh này là cái gì á. Các bạn biết không? Mình đọc sách này á là để mình luyện, cho nên là mình biết đọc. Nếu các bạn muốn học giỏi tiếng Anh á, sau này các bạn muốn qua Mỹ thì các bạn phải luyện học tiếng Anh nha. Thì bây giờ mình bắt đầu đọc, các bạn cùng lắng nghe mình đọc nha. What is this sound? What is this sound? I hear a piano. What is this sound? I hear a horn. What is this sound? I hear a drum. What is this sound? I hear a bell, piano, and horn, and drum, and bell. What is this sound? I know this sound. I like this sound. It's music, piano, horn, drum, here, bell. No. Mình đã đọc xong quyển sách tiếng Anh này rồi. Thì các bạn thấy hay, các bạn cho mình biết nha, nhắn cho mình biết nha. Thì cái quyển sách này mình đọc á rất là thấy hay, cho nên là mình kêu mẹ ưng la, tức là mình học cô Philippines rồi đó, cho nên mình mới giỏi vậy. Nếu các bạn muốn vậy thì các bạn cùng học theo mình nha. Thì mình đã kết thúc rồi, thì lần sau á mình sẽ quay tiếp. Bạn nào mà nhắn cho mình biết mà mình đồng ý thì mình quay cho các bạn tiếp nha. Bây giờ thì mình kết thúc video nha. Tạm biệt các bạn.